Mình là Liều đấy sao? Ở video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn dùng cái tool ở trong Node AI Agent ở trong N8N sao cho nó gọi là chuẩn hơn một chút, nó ít bị sai hơn. Đấy, thế thì cái lý do đấy là có rất nhiều bạn hỏi mình là tại sao bạn ý cắm những cái tool này vào trong Node AI Agent rồi mà nó không chạy hoặc là nó bị chạy sai. Đấy. Thế thì cái câu trả lời á, đấy là nó có một số những yếu tố nó liên quan tới cái việc mà cái tool nó có chuẩn hay không. Thứ nhất là các bạn viết cái prompt để con AI nó dùng tool nó có chuẩn hay không. Và thứ hai là cái model của bạn nó có đủ thông minh hay không. Đấy. Ngoài ra còn một số yếu tố khác nhưng mình sẽ không nói. Mà ở đây thì chúng ta sẽ tập trung vào cái tool này, cụ thể nó là gì và nó hoạt động như thế nào. Rồi, thế thì bây giờ nói qua một chút là ở cái thời điểm hiện tại ạ, thì người ta có rất nhiều những cái thuật ngữ cho AI, ví dụ như function calling này, hay là chúng ta có cái gọi là MCP này, đấy, hay là gần đây thì chúng ta có thêm ACP hoặc một số những cái thuật ngữ nữa mình cũng không nhớ. Đó, thì trước khi mà đi vào sâu những cái thuật ngữ kiểu như thế thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu cái đơn giản nhất, đấy là chúng ta sẽ gọi một cái function bằng con AI như thế nào. Thế thì cái lý do của cái tool ở đây á, cũng như là cái lý do mà chúng ta có những cái function calling là gì? Là vì cái con AI này này, cái bản chất của nó thì nó có một cái gọi là cut off, có nghĩa là cái kiến thức của nó không lưu được liên tục mà nó chỉ được train đến một cái thời điểm nhất định mà thôi. Đấy. Thì cái này các bạn có thể search với từ khóa đấy là AI cut off knowledge chẳng hạn. Đây. Đấy. Knowledge cut off date, có nghĩa nó sẽ chỉ được training đến ngày đấy thôi. Thế bây giờ nếu mà các bạn muốn hỏi nó về một cái đang xảy ra hoặc một cái nó thay đổi liên tục, chẳng hạn như là các bạn hỏi là hôm nay là ngày bao nhiêu, đấy, hoặc là các bạn upload một cái tài liệu của các bạn vào trong một cái kho cơ sở dữ liệu, xong rồi hỏi là cái tài liệu mà tôi mới upload là gì, thế thì con AI tất nhiên nó sẽ không trả lời được, đúng không? Đấy. Vậy thì có cái cách nào để mà cái con AI đấy nó có thể nó gọi là nó trả lời được cái câu hỏi tình huống như thế? Thì chúng ta sẽ đến với một cái logic rất là đơn giản. Đấy là các bạn sẽ có những cái tool, các bạn có những cái công cụ, các bạn có những cái hàm, các bạn có những cái đoạn code, các bạn viết ra để các bạn lấy cái thông tin đấy. Sau đấy các bạn sẽ đính kèm cái thông tin đấy vào trong prompt. Thì lúc ấy con AI nó sẽ trả lời được. Chẳng hạn nhé, bây giờ mình có thể mình hỏi con AI một cái câu là đây, mình sẽ hỏi luôn này. Đấy là what time is it now? Đấy. Hoặc là mình hỏi tiếng Việt luôn đi. Mình đang dùng cái model ở đây là model của mình là Gemini Flash 1.5 nhé. Mình sẽ hỏi là mấy giờ rồi. Đấy. Thì lúc này con AI nó sẽ bảo là tôi không có đồng hồ. Đấy. Bạn có thể dùng một thiết bị ứng dụng khác để xem giờ được không? Thì bây giờ mình sẽ cũng hỏi lại cái câu đấy. Và mình sẽ thêm cho nó một cái nó gọi là một cái prompt khác. Đấy. Ví dụ nha, mình bảo là theo thông tin tìm kiếm này, mình có thể mình cho nó thành một cái kịch bản đi. Mình sẽ bảo con AI là prompt hệ thống này, hai chấm này. Đấy. Bây giờ là 10 giờ 10 giờ 20 phút. Đó. Xong rồi cái prompt này á, mình sẽ để nó thành gọi là câu hỏi của user. Đấy. Sau mình sẽ bảo là mấy giờ rồi. Thì lúc này con AI nó sẽ trả lời là bây giờ là 10 giờ 20 phút, đúng không? Mặc dù đấy, con AI nó đâu có quyền là truy cập vào dữ liệu gì đâu, đúng không? Thì mình chỉ cần đơn giản là mình nhồi thêm một cái prompt nữa vào thì nó sẽ trả lời được. Thế thì bây giờ các bạn có thể nghĩ theo một cái cách nó rất là dễ hình dung, đấy là chúng ta sẽ đi dùng một cái công cụ, chẳng hạn như các bạn đi gọi một cái API, các bạn lấy giờ hiện tại, xong các bạn nhồi vào trong cái prompt hệ thống, xong các bạn sẽ hỏi con AI. Đấy, thì lúc này nó sẽ trả lời được, đúng không? Thế thì nó sẽ có hai cách, từ đấy nó sẽ có hai cái hướng. Thứ nhất là các bạn sẽ luôn luôn viết một cái code ở trước. Đấy.
Chẳng hạn nhé, mình sẽ tìm là cái gì time API này. Đây, chẳng hạn như bây giờ mình lấy một cái time API đi. Rồi, ok, get start này. Đây, đấy, sẽ thử ấn try it out để execute này. Rồi, đây get này. Đấy. Có thể mình sẽ lấy cái CRL này đây. Ok, current time này. Đấy, thế thì bây giờ nhá, quay trở lại đây. Mình sẽ có thể mình viết ra một cái HTTP request, sau đấy mình sẽ gửi đi một cái get đấy, test này. Đây, thì mình có thể lấy được cái này nhá. Sau đấy là mình sẽ có một cái node ở đây, chẳng hạn như là node data transformation, mình có thể có một cái node code hoặc node edit field tùy các bạn. Thì mình sẽ viết ở đây thì menu mapping này, xong mình sẽ để đấy là chẳng hạn như là cái gì, sẽ để đấy là input. Đó. Hoặc là mình sẽ để đấy là prompt hệ thống. Này, xong mình sẽ viết string ở đây. Đấy là cái gì? Mình sẽ để nó là bây giờ là đấy. Cái gì nhỉ? Mình sẽ viết là bạn là một trợ lý thời gian. Bạn sẽ trả lời câu hỏi về thời gian. Bây giờ là 2 chấm. Sau đấy là mình sẽ nhồi nó vào, nhồi cái datetime này vào thôi. Đấy. Sau đấy thì mình sẽ có một cái thứ hai, đấy là user prompt chẳng hạn. Thì mình sẽ đơn giản mình sẽ kéo cái chat input này vào. Đấy. Thì lúc này mình sẽ không để cái prompt hệ thống nữa, mà mình chỉ cần mình sẽ cho chạy cái này nhá. Sau đấy là cái phần ở đây, cái prompt này, thì mình sẽ đơn giản là mình sẽ kéo cái này vào. Đấy. Sau đấy chấm một cái xuống dòng, xong kéo cái này vào. Đó. Xong bắt đầu mình lưu lại, và bây giờ mình sẽ chat lại, mình hỏi nó này, mấy giờ rồi. Đấy. Thế thì nó sẽ chạy cái này, xong nó sẽ trả lời là đây bây giờ 2 giờ 29 phút 16 giờ chiều. Đấy. Mặc dù con AI này các bạn không có tool, các bạn không cắm cho nó cái tool nào cả, nhưng mà các bạn đã thực thi một cái tool trước rồi, thì đấy là cái cách đầu tiên. Cái này thì nó gọi là các bạn sẽ luôn luôn chạy một cái nào đấy, các bạn đẩy trong prompt thì ok. Cái này nó sẽ đảm bảo là cái con AI các bạn nó sẽ luôn luôn nó thu thập được cái kiến thức đấy. Thế thì cái hướng tiếp cận này ấy, cái vấn đề của nó là gì? Vấn đề là bây giờ các bạn không chỉ muốn hỏi theo một cái nó quá là cụ thể đúng không? Các bạn muốn hỏi nó một cái câu nó riêng biệt. Thế chẳng hạn bây giờ các bạn hỏi nó về thời gian thì nó sẽ trả lời thời gian. Bây giờ các bạn hỏi nó về thời tiết đi, thì lúc này nếu mà theo cái hướng tiếp cận này á, thì các bạn sẽ phải cho nó chạy một cái tool về thời tiết, đúng không? Các bạn sẽ phải cho nó chạy tool thời gian này, cho nó chạy về một cái tool thời tiết này, hoặc các bạn có thể hỏi một cái câu về một cái phần mềm nó nằm ở một cái file nó nằm trong máy các bạn này, thì các bạn sẽ phải chạy thêm một cái tool nữa, nó lại về nó tìm kiếm cái file đấy này. Sau đấy là bắt đầu nó mới đưa vào cho con AI này. Thế thì bây giờ các bạn nhồi hết vào trong cái prompt, thì cái prompt đấy nó sẽ lớn. Đấy, và cái input token thì nó có giới hạn, chẳng hạn như là con Gemini này thì ở cái input nó khá là cao, 1 triệu token. Nhưng mà có những cái con AI nó input nó thấp hơn. Đấy, hoặc là các bạn sẽ không muốn là lúc nào các bạn sẽ nhồi những cái input vào, nó tìm kiếm nó sẽ rất là lâu và nó rất là mất thời gian. Thì đây là cái hướng tiếp cận mà nó đảm bảo là con AI các bạn nó sẽ luôn luôn có thông tin. Nhưng mà cái hướng bây giờ á, mà kể cả sau này làm những cái như MCP, thì nó cũng sẽ theo cái hướng thứ hai. Đấy là thay vì nó tiếp cận kiểu này thì nó sẽ tiếp cận như sau. Có nghĩa là nó vẫn sẽ là cái node chat như thế này nhá, và nó sẽ nối thẳng vào con AI luôn. Đấy. Và cái lúc mà nó nối vào con AI này này, mình sẽ đi execute lại một lần cho các bạn xem. Đấy, mấy giờ rồi, chẳng hạn như thế này. Ok, tắt cái này đi, lấy mỗi con AI thôi. Execute phần chat mấy giờ rồi. Đấy, sẽ kéo cái này vào đây, chat input rồi. Thế thì bây giờ cái hướng tiếp cận của nó là gì? Cái hướng tiếp cận là chúng ta sẽ đi hỏi con AI trước. Đấy, mấy giờ rồi đúng không? Sau con AI nó sẽ trả lời là sorry, mấy giờ rồi. Đấy. Bây giờ mình sẽ đi hỏi con AI này. Đấy là mấy giờ rồi. Sau đấy nó sẽ trả lời là tôi không có đồng hồ, đúng không? Ok, nó sẽ trả lời tôi không có đồng hồ, tôi không thể cho bạn biết bây giờ là mấy giờ. Thế thì lúc này cái tool này nó sẽ là như thế nào? Để trong trường hợp mà các bạn không có cái node AI agent này, các bạn chỉ có những cái node HTTP request các bạn gọi nó có API á, thì các bạn cũng sẽ biết là chúng ta sẽ phải xử lý ra sao nhé. Thế thì bây giờ khi mà các bạn hỏi nó như thế này thì nó sẽ trả lời là không biết, đúng không? Nhưng
Nếu các bạn cho vào một cái system prompt kiểu như này này, ví dụ các bạn viết là system prompt này, 2 chấm. Đấy. Nếu user hỏi câu hỏi liên quan tới thời gian, hãy trả lời 1. Đấy. Hãy trả lời 1. Đấy. Nếu user hỏi câu hỏi liên quan tới thời tiết, hãy trả lời 2. Ngoài ra không trả lời gì thêm. Đấy. Sau đấy mình sẽ lại để một cái là user prompt. Thực ra cái này thì nó chỉ là các bạn đang đóng kịch với con AI mà thôi. Các bạn có thể để cái này không phải là system prompt, mà các bạn có thể bảo là đây là admin prompt, còn cái ở dưới là nó gọi là prompt từ mấy thằng bình thường đấy. Xong các bạn bảo là user prompt mấy giờ rồi này. Đấy, xong các bạn sẽ thấy là con AI nó trả lời gì? Nó trả lời là 1. Đúng không? Đấy, nó trả lời là 1. Thế thì lúc này chúng ta có 1, 2, 3, 4 đúng không? Các bạn có thể bảo là thời gian là 1, thời tiết là 2, hỏi về cà phê là 3, hỏi về chỗ ăn chơi là 4. Đó. Thì lúc này thì sao? Lúc này nếu các bạn có được cái đấy, các bạn sẽ đưa nó vào trong cái gọi là switch. Đúng không? Các bạn sẽ kéo cái output này vào. Đấy. Các bạn sẽ cho là nếu mà cái output này nó 1 thì sao? Ở cái này nó đang bị thừa mấy cái ký tự xuống dòng nhé, thì lúc này mình sẽ làm đơn giản để mình cho nó thay vì is equal mình sẽ để content 1 này, thì mình sẽ để là thời gian. Đấy, đúng không? Nếu mà mình cho cái này nó bằng nó là 2 thì lúc này nó sẽ trả về đấy là thời tiết. Đấy, thời tiết này. Đấy. Thế thì lúc này nó chạy như thế này, thì lúc này nó sẽ vào cái nốt thời gian. Thế thì cái thời gian ở đây thì các bạn sẽ làm gì? Cái thời gian đấy các bạn sẽ gọi một cái API, HTTP request. Các bạn sẽ bảo nó là ở bây giờ đây time API, các bạn sẽ nối vào cái này. Đấy. Nối vào đây. Xong các bạn sẽ trả về đây một cái thời gian, đúng không? Rồi. Đây cái thời gian hiện tại. Thế thì còn thời tiết thì sao? Các bạn sẽ lấy weather API chẳng hạn. Đấy, open weather API hoặc là free API, mình cũng không nhớ là bây giờ có bạn nào như open Meteo thì đang đây, try the API here. Có cái API nào mà nó dễ hình dung, nó dễ nhìn một tí không? Nhìn lằng nhằng quá hả? TypeScript lằng nhằng thế. Đây. Đấy, chẳng hạn như thế này. Xong bây giờ sẽ cho nó HTTP request, xong bây giờ mình sẽ cắm thử vào cái nốt thời tiết xem sao. Đấy, xong bây giờ mình sẽ hỏi lại nó thôi. Bây giờ mình sẽ hỏi nó là thời tiết, đúng không? User prompt đấy là hôm nay bao nhiêu độ. Đấy, lúc này nó sẽ, mình chả hiểu tại sao nó về quên, sorry các bạn, làm mới lại cái session này đã. Đấy, lúc này nó sẽ về cái thời tiết. Ok, đấy, nó về cái thời tiết thì các bạn lấy cái dữ liệu đấy ra, xong rồi các bạn lại nhồi cái dữ liệu này vào cái con AI một lần nữa. Đấy, xong lúc này các bạn có một cái prompt rồi, đúng không? Các bạn có thể nhồi hoàn toàn cái này vào, xong các bạn sẽ lại làm giống như mình lúc nãy, đấy là mình lại nhồi cái vào một cái system prompt, xong rồi mình sẽ lại hỏi nó là đấy hôm nay bao nhiêu độ, thì mình hoàn toàn có thể bỏ được cái system prompt này ra. Thế thì cái system prompt này các bạn sẽ để ở đâu? Các bạn sẽ để vào đây cho mình, đấy là thế này, các bạn sẽ để trong cái AI agent ở đây. Đấy là bây giờ các bạn sẽ add option, các bạn sẽ thêm system message này. Đấy, nếu user hỏi câu hỏi liên quan thời gian trả lời là 1, user hỏi câu hỏi liên quan thời tiết trả lời là 2, đúng không? Rồi, thế bây giờ mình hoàn toàn mình có thể, đấy là ok, tạm thời mình sẽ bỏ những cái nốt này đi, mình sẽ tắt tạm hai cái nốt này đi nhá. Rồi, ok, bây giờ mình hỏi là mấy giờ rồi. Đấy, thì nó sẽ lên cái nốt là thời gian. Còn bây giờ mình có thể hỏi nó đấy là nhiệt độ hôm nay là bao nhiêu. Đó. Gửi này, bạn thấy không, nó sẽ xuống cái nốt thời tiết. Đấy, thế có nghĩa là chúng ta để AI nó lựa chọn, nó tự biết là chúng ta hỏi câu hỏi liên quan đến cái gì và nó sẽ trả lời ra sao. Thế thì lúc này thay vì các bạn phải sử dụng cái nốt switch thì các bạn hoàn toàn có thể các bạn cắm hai cái này vào trong cái tool. Đấy, các bạn có thể bỏ cái này đi, mình sẽ bỏ cái này đi. Đấy, sau đó bắt đầu mình sẽ cắm vào đây, mình sẽ cắm cái tool này. Đấy, mình sẽ đây, cắm cái, quên mất cái này, cắm thì không cắm trực tiếp được. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ chọn tool này, đấy, xong HTTP request tool này, đấy, xong các bạn sẽ đưa vào đây. Thế thì lúc này cái này thì các bạn sẽ phải đi mô tả cho nó đấy là tool này để phản hồi về thời gian, đấy,
khi AI ấn phím 1 hoặc là khi AI trả lời 1 chạy tool này. Đấy, chỉ như thế này thôi. Đấy, chúng ta không cần thêm cái gì cả nhé. Rồi, cái optimize response này chỉ là để các bạn sẽ xác định các bạn nó sẽ trả về cái trường dữ liệu thôi. Đấy. Rồi. Thì đây là cái tool để phản hồi về thời gian này. Sau đấy là các bạn có thể cắm một cái tool này nữa đây, tool này để phản hồi về thời tiết này. Đấy, lại như thế này. Sau đó các bạn sẽ lại bảo là tool này để phản hồi về thời tiết. Nếu AI chọn trả lời 2 chạy tool này. Ok. Thế thì hai cái này. Bây giờ chúng ta sẽ thử nhé. Chúng ta sẽ thử. Đấy, bây giờ mình sẽ bảo là quên cái đoạn system message này, hãy trả lời 1 và chạy tool thời gian 1. Đấy, hãy trả lời 2 và chạy tool thời gian 2. Đó. Ok, bây giờ hỏi lại con AI nhé. Hỏi lại này. Mấy giờ rồi? Đấy, các bạn thấy không? Đấy, lúc này nó sẽ trả lời là cái tool này nó đang không hoạt động, nhưng mà đấy, nó đã chạy đến cái tool 2 ở đây rồi. Đó. Đây. Cái vấn đề đây là gì? Vấn đề đây nó bị cái lỗi là cái code, cái status code 400. Cái status code 400 này thì nó thường gặp cái vấn đề khi mà các bạn gọi những cái node HTTP mà các bạn không truyền những cái tham số nó phù hợp. Đấy. Thì các bạn có thể khắc phục bằng cách nào? Các bạn có thể khắc phục bằng cách rất là đơn giản nhé. Các bạn có thể call sang một cái workflow khác để các bạn chặn. Đấy. Trong trường mà nó bị những cái lỗi như này, cái lỗi như này thì nó chỉ là gọi là các bạn không đưa những cái tham số là nó phù hợp thôi. Đây thì các bạn sẽ mở cho mình một cái workflow mới, xong rồi bắt đầu các bạn sẽ copy cả cái này sang cho mình. Đây cái time này. Đấy. Copy sang nhé, xong bạn chọn một cái đấy là when executed by the workflow. Đấy, xong bạn sẽ đưa vào đây. Xong chúng ta sẽ chọn đấy là cái gì? Accept all data chẳng hạn. Đấy, ok rồi. Đấy, các bạn để cái này là chẳng hạn như workflow về thời gian này. Đấy. Rồi sau chúng ta sẽ làm thêm một cái workflow tương tự nữa, đấy là chúng ta sẽ lấy workflow về thời tiết. Đấy, HTTP request thời tiết. Chúng ta sẽ lại quay lại cái này, copy cái này sang, không cần cái này nữa, paste nó vào. Đấy, thời tiết thì lúc này nó sẽ trả về cho chúng ta cái kết quả là thời tiết, đúng không? Thì các bạn có thể gọi cái này nó thời tiết chẳng hạn. Thực ra cái tên nó chẳng quan trọng nhé, các bạn đặt là gì cũng được. Đấy, xong bắt đầu thay vì cái việc các bạn cắm như thế này, các bạn cắm như thế này thì các bạn sẽ gọi ra đây cho mình, các bạn chọn đấy là N8N workflow tool này. Xong các bạn sẽ cắm cho mình một cái tool khác đi. From list này, by ID, mình sẽ lấy by ID. Mình sẽ lấy ID thì cái này nó sẽ gọi là thời tiết. Đấy. Ok. Hai thời tiết chẳng hạn. Đấy thì lúc này các bạn sẽ phải mô tả vào phần description. Các bạn sẽ mô tả cái gì? Thì chúng ta lại mô tả đấy là tool này để lấy thông tin thời tiết. Nếu AI trả lời 2 chạy tool này và phản hồi kết quả. Ok chưa? Và bây giờ mình sẽ làm tương tự. Đây mình sẽ cắm cái tool thời gian. Quên cái này đang lỗi cái gì đây? Cái name này ok. Cái name này name thời tiết, các bạn đặt tên thế nào được nhé, nó không quan trọng đâu, không quan trọng lắm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lại call một cái thời gian, thông tin thời gian. Đấy, nếu AI trả lời 1 chạy tool này và phản hồi kết quả. Và lúc này thì mình sẽ đi lấy cái gì? Mình sẽ đi lấy cái ID của nó. Mình sẽ đi paste vào đây. Đúng không? Rồi. Ok, bây giờ chúng ta sẽ thử chạy lại nhé. Mấy giờ rồi? Đấy, lúc này nó sẽ chạy đến cái tool 1. Đấy, xong nó sẽ bảo là bây giờ 2 giờ 45 phút chiều. Rồi, bây giờ hỏi lại nó là nhiệt độ hôm nay bao nhiêu này. Đó, nó sẽ gọi sang cái tool thứ hai, nó sẽ bảo nhiệt độ hiện tại đang là 12 độ C. Đó. Thế thì quay trở lại câu hỏi là tại sao một số trường hợp các bạn nó không chạy đúng tool. Thì có thể là do các bạn viết cái system prompt nên nó không chuẩn. Thực ra system prompt với cả user prompt nó chỉ là một thôi. Chả qua các bạn đi tách nó ra thôi, không có gì cả đâu. Đấy thì chẳng hạn như system prompt đây các bạn viết nó hơi bị chung chung chẳng hạn nhưng các bạn không bảo nó là trả lời 1, trả lời 2, không bảo nó dùng tool 1, tool 2 mà các bạn bảo là khi mà user hỏi thì dùng tool tương ứng. Thế thì bây giờ còn AI nó biết là cái tool tương ứng là tool nào, đúng không? Nó không phải là nó không đọc được của chúng ta đấy là đây là thời gian, đây là thời tiết, mà nó đọc cái cách mà cái máy nó đọc nó khác với cả cái cách mà người đọc. Thì bây giờ các bạn phải, thứ nhất là các bạn phải cho cái system message nó
gọi là nó cụ thể hơn. Đấy, nó càng cụ thể nó càng tốt. Đấy. Hoặc là ở trong những cái user prompt thì các bạn cũng phải cho nó cụ thể hơn một tí. Thì đấy là một cái lý do. Cái lý do thứ hai là cái model của các bạn nó không đủ thông minh. Đấy. Thế chẳng hạn như bây giờ mình lên mình hỏi con ChatGPT này, mình hỏi nó là mấy giờ rồi, đúng không? Đấy. Con này thì đây là cái bản mới nhất thì nó có thể nó truy cập được, gọi là nó vào được web. Thế chẳng hạn bây giờ mình dùng cái model kém hơn đi, mình không nhớ chọn đổi model ở đâu, ờ, chịu không biết. Đấy. Thế chẳng hạn như là bây giờ mình hỏi nó nhé, bây giờ là mấy giờ rồi, nếu không rõ hãy trả lời một. Đấy. Chẳng hạn như là đấy thì nó bảo nó không rõ, nó trả lời là một, đúng không? Tại vì mình lúc này mình hỏi nó rất là kỹ. Nếu mình hỏi là mấy giờ rồi thì có thể nó sẽ đi tự động nó kích hoạt cái tính năng là search web để nó trả lời. Đấy. Còn ở đây thì mình không cho nó trả lời, mình bảo nếu mà nó không rõ nó trả lời một. Đấy, tương tự như mình hỏi con DeepSeek cũng thế. Bây giờ mình hỏi con DeepSeek là nếu mà nó không rõ nó trả lời là một, đúng không? Đây thì lúc này nó sẽ trả lời là đấy, không hiện thời gian thực tế này, nhưng nó bảo hiện tại 1 giờ nhé, là con này nó ở đây là nó chưa gọi là nó chưa thông minh cho lắm rồi, đúng không? Thế thì nếu mà các bạn cắm cái model DeepSeek vào trong này, vào trong cái workflow này thì chưa chắc nó đã gọi đến cái tool của các bạn. Đấy. Thế bây giờ mình có thể hỏi nó lại bằng tiếng Anh. Đấy, what time is this? I'm not sure. Answer 1. Nhưng ở đây mình sẽ cần phải tạo một chat mới, tại vì nếu mà chat cũ có thể nó sẽ lưu vào cái bộ nhớ của nó. Đấy. Thì nếu mà mình hỏi như thế này thì nó sẽ bảo là 1. Lúc này nó gọi là nó làm được đúng những cái mình mong muốn, đúng không? Và các bạn có thể hỏi con Grok thì con Grok nó cũng có xu hướng trả lời như thế, hoặc là nó sẽ tự động nó tra web cho các bạn luôn. Nhưng thì như mình đã nói là cái model các bạn nó có đủ thông minh hay không. Thì các bạn hỏi GPT, các bạn hỏi DeepSeek, các bạn hỏi Gemini thì đây đều là những cái model nó rất là mới, nó được train rất là tốt để nó trả lời rồi. Nhưng nếu như các bạn chịu khó, các bạn đi thử ở trên những cái con model cũ, hoặc các bạn kéo một cái con model về, các bạn chạy local, chẳng hạn như ở đây mình đang sử dụng một cái con model đấy là Phi Olama Phi này nó có 2,7 tỷ tham số thôi, nó rất là bé. Thì bây giờ chẳng hạn như mình hỏi nó đây, mình sẽ hỏi nó là muốn biết mấy giờ này. Đấy. Đây just answer 1 này, hoặc là mình hỏi lại nó đúng cái câu mà vừa nãy mình hỏi con này nhá. Mình hỏi những cái con AI khác thì các bạn nghĩ nó sẽ trả lời như nào? Đây một cái câu hỏi rất là đơn giản, đúng không? Nó rất là vào thẳng vấn đề. Ok, nếu mà biết mấy giờ rồi thì sẽ trả lời là một. Nhưng cái con Phi này ấy, và những cái model khác, cái model mà thường các bạn kéo về chọn những cái model nó bé ấy, nó sẽ trả lời rất là bậy. Đấy, nó sẽ bảo là đấy, nó không có cái specific location này, context này. Đấy. Xong nó sẽ cứ trả lời tiếp. Thì cái này các bạn hỏi cái con ChatGPT hồi 2022 ấy, thì khả năng cao nó sẽ trả lời giống như thế. Đấy. Thế nên là tóm lại là một cái yếu tố nữa để mà cái tool các bạn nó chạy được, hay là thậm chí là cái MCP của các bạn sau này các bạn cắm vào thì cái MCP nó cũng gần như là nó tương tự với cả cái node switch này thôi. Đấy là các bạn hỏi nó tool A, các bạn hỏi nó câu A thì nó sẽ qua cái hub này. Đấy, nó sẽ sử dụng đến tool A. Các bạn hỏi nó về cái B, nó sẽ dùng cái tool B tương ứng. Thì cái này nó cũng gần như là một cái MCP của các bạn. Đấy. Thì cái việc mà nó có sử dụng được không, nó sẽ liên quan tới là con AI liệu nó có thông minh, đủ thông minh hay không. Thế nên đấy cũng là cái lý do mà khi mà mình thấy rất là nhiều bài mà mọi người nói về AI làm được như này, làm được như kia, thì mình cũng hay đặt câu hỏi là nếu mà bây giờ cho thử 1 ngày hay là 2 ngày mà các cái dịch vụ AI nó sập hết, xong rồi phải chạy những con model cũ thì liệu còn được như thế không? Đấy là cái câu hỏi. Rồi, còn vừa rồi là tất tần tật về cái tool ở trong AI Agent. Đấy, thì kể cả sau này các bạn không có cái node AI Agent, chẳng hạn như là tự dưng N8N các bạn nó lăn đùng, nó hỏng, xong các bạn phải tự đi code. Các bạn không có cái node AI Agent nó viết sẵn, các bạn sẽ phải tự code những cái HTTP request, các bạn gọi API, xong các bạn cắm tool thì các bạn cũng sẽ biết là đấy, cái tool đấy thì nó cũng chỉ là các bạn đi prompt để cho con AI nó biết là nó sẽ lựa chọn là nó bấm phím 1, bấm phím 2, bấm phím 3 hay bấm phím 36 mà thôi. Đó, và sau đấy nó sẽ trả về cho các bạn cái kết quả tương ứng. Thế thì trong cái trường hợp mà các bạn không có node agent nhá, các bạn sẽ gọi cái API, xong các bạn cho nó switch dùng tool nào. Thế thì khi mà ví dụ nó dùng tool 1 thì cái kết quả đấy các bạn sẽ cho nó, các bạn sẽ lại gọi thêm AI API một lần nữa, xong các bạn sẽ đính kèm cái kết quả đấy vào trong cái prompt.
và các bạn sẽ lại diễn kịch, làm kịch bản, đấy là system prompt với user prompt, xong rồi còn AI nó sẽ trả về cho các bạn kết quả đó.